萧炎废掉了偷袭他的红尘，却暴露了身怀，就连实力强大的药尊者药尘也惨遭魂殿目骨，被魂殿抓走。萧炎历尽千格，杀鸡儆猴，以振威名。Thời gian qua đi, không lâu sau, cảnh tượng bây giờ đã ở tại Hoa Tông, một tông môn tọa lạc trên đỉnh của một ngọn núi cao chót vót. Nhìn từ xa, nơi đây thật đẹp với những cánh hồng rực rỡ cả trời mây. Lúc này, ở Hoa Tông đang tập trung rất đông đệ tử vây kín khoảng sân rộng lớn. Vào lúc đó, ở giữa quảng trường, có một nam một nữ đang đứng, vây quanh họ là hàng trăm nữ đệ tử khoác trên mình một bộ y phục màu hồng phấn. Cùng lúc này, Tiêu Viêm cùng Nạp Lan Yên Nhiên sau một đoạn thời gian di chuyển, rốt cuộc cũng tới được nơi Hoa Tông tọa lạc. Sau đó, hai người dừng lại ở trước một cái màn chắn bảo vệ tông môn. Tới đây, Nạp Lan Yên Nhiên đột nhiên lấy ra một hình ấn ký. Ngay lập tức, khi ấn ký này sáng lên, đại trận bảo vệ kia cũng liền lộ ra một cái khe nứt. Sau đó, cả hai cứ thế tiến vào bên trong. Còn tại trung tâm của Hoa Tông, sau một đoạn thời gian chờ đợi, ở vị trí trung tâm, hai bóng dáng một nam một nữ đã có chút sốt ruột. Bất chợt, thanh âm của nữ nhân có nét mặt khó ưa vang lên quát: "Vân Vận, đã đến giờ rồi, người cũng nên hiện thân đi." Lời của cô ta vừa dứt thì từ phía xa xuất hiện một thân ảnh nhẹ nhàng lướt tới, đó chính là Vân Vận với gương mặt kiều diễm ngày nào. Thấy Vân Vận đã tới, nữ nhân được gọi là tông chủ tạm quyền của Hoa Tông nhìn nàng với vẻ mặt khó ưa cất lời nói: "Ta còn tưởng ngươi không dám tới đây chứ. Ta không muốn tranh giành vị trí tông chủ với ngươi, cần gì phải bức bách ta như thế. Nếu như không muốn thì mau đem toàn bộ đấu khí của lão tông chủ lúc sinh thời giao ra đây. Đấu khí phong ấn kia, Hoa bà đã để lại trong cơ thể ta, nếu như ngươi muốn, vậy thì cứ tới đi. Ngươi tưởng bổn tông chủ sợ ngươi ư? Yêu lang, ta và chàng cùng ra tay. Vân Vận, ngươi được lão tông chủ truyền thừa đấu khí, chắc là dư sức lấy một địch hai, tông môn cũng có quy củ, ngươi đừng cho là ta ép ngươi." Nghe vậy, Vân Vận khẽ mỉm cười một cái, rồi chậm rãi lắc đầu, nhẹ giọng nói: "Tông chủ, động thủ đi, ta không có." Lời nói Vân Vận còn chưa dứt thì bỗng nhiên Tiêu Viêm lại từ đâu bay tới như tia chớp, đáp xuống bên cạnh, khiến nữ nhân kia đứng hình. Sau đó, hắn nắm tay nàng và hỏi: "Vận Nhi, ta không tới muộn chứ?" Nghe được thanh âm dịu dàng ấy, Vân Vận gương mặt đỏ bừng đầy thẹn thùng. Phải một lúc sau, nàng mới khôi phục tâm tình rồi nhỏ giọng hỏi: "Ngươi, Tiêu Viêm, ngươi, sao ngươi lại tới đây? Ngươi gặp nạn, chẳng lẽ ta không thể ra tay giúp đỡ sao?" "Là Yên Nhiên ư?" Nói rồi, nàng liền quay đầu về phía đệ tử của mình nhìn một cái, sau đó bàn tay liền rụt lại vẻ thẹn thùng hỏi: "Nơi này là Hoa Tông, sao ngươi lại lỗ mãng làm loạn như vậy? Ngươi trốn ta nhiều năm như vậy, đã thấy đủ chưa? Ai trốn ngươi?" Nói xong, Vân Vận liền quay mặt đi, che giấu sự ngại ngùng. Còn phía xa, nữ nhân có gương mặt đáng ghét kia lại đột nhiên quát: "Người tới là ai? Hãy xưng tên ra, sao dám tới Hoa Tông ta làm loạn?" Nghe vậy, Tiêu Viêm cũng liền tiến lên. Sau đó, dưới ánh mắt kinh ngạc của toàn bộ người ở đây, hắn ta chắp quyền đáp: "Ngươi có thể xem ta như là bạn lữ của Vân Vận. Chỉ có thực lực đấu tôn nhị tinh mà dám tới đây gây sự ư? Ngươi tới cũng tốt, không lại nói bản tông chủ khi dễ ngươi." Nghe được lời khiêu khích ấy, Vân Vận xoay người, nàng định tiến lên đáp trả thì Tiêu Viêm đột nhiên nắm tay nàng kéo lại rồi nói: "Giao cho ta đi." Thanh âm này vừa nói ra, nó liền khiến Vân Vận sững lại, nhìn qua nét mặt Tiêu Viêm, nàng thấy sự kiên định này thì liền hiểu chuyện mà khẽ gật đầu. Còn Tiêu Viêm hướng người về phía nữ nhân kia, anh ấy đáp: "Muốn tỉ thí không thành vấn đề, thế nhưng nếu ngươi thua thì sao, không mất gì ư?" "Được, nếu như bổn tông chủ thua, Vân Vận có thể bình yên rời khỏi Hoa Tông, sau này không còn liên quan gì nữa. Nếu chỉ là như vậy thì không cần tỉ thí nữa." "Ngươi dám? Ngươi cho rằng Hoa Tông ta là chỗ nào? Ngươi có tin sau khi rời khỏi đây, cả Hoa Tông sẽ truy sát ngươi cả đời hay không?" "Được, có can đảm thì ngươi cứ tới Tinh Vận Các mà tìm gặp ta." "Cái gì? Ngươi là người của Tinh Vận Các sao?" Lời cô ta vừa dứt, Tiêu Viêm đột nhiên chấp quyền nhìn xung quanh rồi hô lớn nói: "Tại hạ Tiêu Viêm, gia sư Dược Trần, chuyến này đến đây, lão sư phân phó ta tới gặp chư vị lão tiền bối Hoa Tông, thay mặt lão nhân gia hỏi thăm các vị." Lời anh ấy vừa dứt thì toàn bộ Hoa Tông đều xôn xao. Hiển nhiên, họ đã nghe tới chuyện ở tại Tinh Vận Các cùng cái tên Tiêu Viêm đã khuấy đảo Trung Châu này. Và cũng đúng vào lúc ấy, một thân ảnh già nua đã từ đâu xuất hiện, rồi lăng không đi tới, thanh âm vang lên nói: "Thì ra, ngươi là đệ tử Dược Trần, lão già đó cũng có lòng rồi. Nếu sau này rảnh rỗi, ta nhất định sẽ tới Tinh Vận Các gặp mặt." Nói xong, bà nhìn nữ nhân hống hách kia nói: "Hoa Cẩm, nếu như Tiêu Viêm tiên sinh đã có yêu cầu, hãy nghe một chút." Nghe thấy lời này, nữ tử tên Hoa Cẩm kia không cam lòng cắn răng nhìn Tiêu Viêm nói: "Ngươi muốn nói gì thì mau nói đi." "Được, nếu như chúng ta thua, Vân Vận sẽ giao lại đấu khí được truyền thừa cho ngươi. Còn nếu ngươi thua, ngươi phải trả lại vị trí tông chủ cho Vân Vận." "Thì ra ngươi muốn lấy vị trí tông chủ Hoa Tông?" Nghe vậy, Vân Vận khẽ thì thào nói: "Tiêu Viêm, ta không muốn làm tông chủ gì đó, ngươi đừng có làm mọi chuyện rối thêm." Nghe được lời này, Tiêu Viêm vẫn không dừng lại mà nhìn nữ nhân kia quát: "Hôm nay ta chỉ tới đây đòi lại những gì Hoa bà trao cho nàng mà thôi." "Ngươi..." Miệng lưỡi sắc bén lắm. Dứt lời, cô ta lẩm bẩm trong lòng nói: "Lão thái bà đáng ghét, ta ở với ngươi mấy chục năm, chẳng lẽ không bằng cô ta sao?"
Nói xong, áp chế tâm tình, cô ta nhìn Tiêu Viêm đáp: ngươi có yêu cầu như vậy thì ta cũng đồng ý, nể mặt lão sư của ngươi, ta sẽ giữ lại cho ngươi chút hơi tàn. Nghe thấy lời này, Tiêu Viêm mới khẽ mỉm cười, hắn nghiêng đầu nhìn Vân Vận, nghe giọng nói: ngươi lui về sau đi, nơi này giao cho ta. Cái gì? Ngươi, một mình ngươi sao? Yên tâm đi, sẽ nhanh thôi. Nghe được thanh âm này, Vân Vận có chút do dự, thế nhưng nàng cũng chỉ có thể gật đầu mà lùi lại mà thôi. Và cũng đúng vào lúc đó, một vị trưởng lão Hoa Tông thấy không khí bên trong sân đã căng thẳng đến đỉnh điểm, liền phất áo bào một cái, lớn tiếng nói: nếu như các ngươi đã thương nghị thỏa đáng, vậy bắt đầu tỉ thí đi. Âm thanh vị trưởng lão Hoa Tông này vừa dứt, cái tên yêu Hoa Tào Quân chợt nở nụ cười, ngay lập tức hắn ta liền phóng về phía Tiêu Viêm. Thấy vậy, Tiêu Viêm cũng liền thuấn di tránh né. Ngay sau đó, trọng xích vung ra, anh ấy cùng tên kia bắt đầu giao thủ. Vừa va chạm, tên kia vừa hung hăng quát: hôm nay bổn tôn muốn xem thử đệ tử do Dực Trần dạy dỗ có thể có mấy phần bản lĩnh của hắn. Dứt lời, quyền cước cùng thủ trảo của yêu Hoa Tào Quân liên tục chộp về phía Tiêu Viêm, khiến anh ấy phải tránh né hết sức vất vả. Giờ khắc đó, trước tốc độ của gã kia, Tiêu Viêm có cảm giác tên này thật nhanh. Tuy nhiên, anh ấy vẫn chưa rơi xuống hạ phong. Thế vậy, tên yêu Hoa Tào Quân kia liên tục khiêu khích Tiêu Viêm. Đáng tiếc, mấy chiêu cũ dích này chẳng thể làm gì anh ấy. Và rốt cuộc, sau một hồi giao thủ, cái tên Tào Quân quỷ dị kia đã liền xuất ra một cây quạt. Rất nhanh, nó liền biến ảo, công kích liên tục ập về phía Tiêu Viêm. Đối diện với nó, Tiêu Viêm cũng rất nhanh tránh né. Mỗi khi cây quạt kia sượt qua người, Tiêu Viêm lại có chút kinh ngạc. Chỉ nháy mắt sau, người đuổi kẻ tránh, cả hai đã tạo ra một tốc độ đến kinh người. Khoảnh khắc cả hai người va chạm, một vụ nổ ầm ầm vang, không gian như nứt toác ra một mảng lớn. Cứ thế, lấy tốc độ kinh khủng khiếp, hai người va chạm hết sức quyết liệt, kinh khí cùng không gian theo đó cũng vỡ nát. Mỗi nơi mà hai người đi qua, không gian lại rách ra từng mảng lớn, màn giao chiến khiến mọi người cũng phải hoa mắt chóng mặt. Vừa giao chiến, tên kia vừa hô lớn nói: Hoa Cẩm, nàng mau đi đối phó với Vân Vận, tiểu tử này để cho ta. Nghe vậy, Hoa Cẩm gật đầu rồi phóng người về phía Vân Vận quát: bổn tông chủ muốn xem thử, rốt cuộc vì sao lão thái bà kia lại coi trọng ngươi. Nói xong, cô ta đang định đưa tay ra công kích thì bất chợt Thiên Yêu Khôi lại từ đâu xuất hiện, rồi phóng ra từng mũi đao sắc nhọn về phía trước. Thấy nguy hiểm, Hoa Cẩm cũng phải lập tức tránh né. Đáng tiếc, khi cô ta vừa né được thì Thiên Yêu Khôi đã lao tới. Sau đó, nó phóng người tới rồi đá ra một kích trúng bụng Hoa Cẩm. Uỳnh một tiếng, nữ nhân kia như mũi tên bị chấn bay ra xa. Tới đây, Hoa Cẩm mặt mũi liền hiện lên một vẻ nhanh ác. Cô ta mạnh mẽ cùng Thiên Yêu Khôi quyền đối quyền hết sức quyết liệt. Đang giao chiến, cảm nhận tình huống không ổn, cái tên yêu Hoa Tào Quân hô lớn nói: Hoa Cẩm, nàng an tâm đối phó với Khôi Lỗi đó. Khi ta bắt được tiểu tử này xong, Khôi Lỗi sẽ tự động dừng lại. Nói dứt lời, cây quạt trong tay hắn ta lại tiếp tục lao về phía Tiêu Viêm đối kháng. Sau một đòn mạnh mẽ va chạm, cả hai liền tách nhau ra. Tới đây, Tiêu Viêm lẩm bẩm nói: phải tốc chiến tốc thắng mới được. Nghĩ là làm, Tiêu Viêm chợt nhắm hai mắt lại. Ngay sau đó, lấy anh ấy làm trung tâm, đấu khí xung quanh cũng liền tụ lại. Chỉ trong nháy mắt, cơ thể Tiêu Viêm cũng liền biến đổi. Nhất thời, trên khuôn mặt của Tiêu Viêm, ấn ký Thiên Hỏa Tam Huyền Biến Đệ Tam Biến cũng liền sáng lên, một màu đỏ hồng ngập tràn nơi đây. Chưa dừng lại, đứng ở giữa trung tâm đất trời, Tiêu Viêm bất chợt phóng ra cùng lúc 3 loại dị hỏa, cuối cùng là thêm một ngọn dị hỏa màu trắng sữa. Theo bàn tay anh ấy khẽ động, 4 loại dị hỏa cũng liền xoay tròn, rồi tụ lại một điểm trước ngực Tiêu Viêm, năng lượng thiên địa cứ thế chảy vào. Giờ khắc đó, ánh mắt mọi người nhìn vào Tiêu Viêm vô cùng chăm chú, có không ít người chứng kiến năng lượng đang ngưng tụ lại cũng phải sợ hãi. Thấy thế, yêu Hoa Tào Quân lẩm bẩm nói: không thể để tiểu tử này tiếp tục thi triển nữa. Dứt lời, cái quạt trong tay hắn ta phát sáng. Sau đó, cầm quạt vung lên, một chiêu đại liệt phong như những lưỡi đao sắc bén liền phóng thẳng về phía Tiêu Viêm. Thế nhưng đối diện với nó, Tiêu Viêm chỉ cần khẽ lách nhẹ, Tam Thiên Lôi Động để lại tàn ảnh, đã dễ dàng né tránh một đòn đó. Thấy vậy, tên kia tức giận, hắn ta trực tiếp lao tới truy đuổi, không cho Tiêu Viêm xúc lực. Đáng tiếc, cho dù hắn ta có dùng tốc độ cỡ nào cũng không đuổi được. Sau một hồi, Tiêu Viêm đột nhiên dừng lại, rồi xoay người nhìn tên kia nói: đuổi theo đủ rồi chứ? Nếu như đủ rồi, vậy thì đến lượt ta. Dứt lời, trước ngực Tiêu Viêm, một đóa hủy diệt hỏa liên màu sắc rực rỡ cũng thành hình. Ngay sau đó, nó liền từ trên tay anh ấy bay ra. Mỗi khi hỏa liên đi qua, không gian lại vỡ nát, năng lượng khủng bố ầm ầm khuếch tán. Thấy vậy, Thiên Hoa Tào Quân gầm lên, một hư ảnh hình người khổng lồ xuất hiện. Ngay sau đó, nó liền đưa tay ra đón đỡ ngọn hỏa liên kia. Một lát sau, chỉ thấy bùm một tiếng, khắp đất trời rung động, chỉ còn lại một mảng trắng xóa. Và liệu rằng kết cục của tập 144 sẽ như thế nào? Theo dõi kênh YouTube Review 5 phút để biết thêm chi tiết các bạn nhé. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn.